Bạn có biết âm thanh trong những nhà thờ cổ không phải ngẫu nhiên mà vang vọng và đẹp đến rợn người? Thời xưa, khi chưa có micro hay loa, các kiến trúc sư đã tính toán từng viên đá, từng mái vòm để giọng hát và tiếng cầu nguyện vang xa hàng trăm mét. Những bức tường dày mái vòm cong và hành lang dài tạo nên hiệu ứng dội âm tự nhiên, khiến mỗi tiếng hát bay lên như không thuộc về thế giới này. Nhiều nhà thờ còn được xây đúng hướng mặt trời mọc để ánh sáng chiếu thẳng vào bàn thờ, tạo cảm giác thiêng liêng mỗi buổi sáng. Không có công nghệ, không có máy móc, chỉ có kiến trúc và niềm tin. Nghe thôi đã thấy nổi da gà.